Các bạn ơi, nếu như các bạn muốn chăm sóc về sức khỏe, còn sức khỏe của mình cũng như vừa làm đẹp cho mình nữa thì các bạn hãy thử thay đổi một chút xíu đi. Thử thay đổi là đừng có nghe những cái mùi hương thơm nhiều nữa, các bạn hãy dùng cái mùi thiên nhiên một chút, và để đảm bảo an toàn sức khỏe của mình, Phương đó một chút thì hãy cùng Nhã Phương thay đổi thói quen đó và thử sử dụng Thin Nature nha. Chắc chắn mọi người sẽ thích và mọi người sẽ sử dụng hàng ngày luôn đó.